Trong 4 năm kéo dài chương trình Apollo, phi hành đoàn gồm 3 phi hành gia này sẽ lần lượt bay lên cung trăng. Một nghi thức không thay đổi được NASA phát động kỹ lưỡng để tránh một hạt bụi nhỏ nhất làm tắc nghẽn động cơ xinh đẹp. Trong thang máy để vượt qua 100 mét đầu tiên của chuyến du hành phi thường là một tổng chiều dài theo đường thẳng là 384.400 km, tức là cơ hội cuối cùng để liếc nhanh tới hành tinh đằng kia mà họ sẽ rời xa trong khoảng 10 ngày. Ignition sequence start. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. All engines running. Commit. Lửa, khói và sấm sét. 5 động cơ trên tầng thứ nhất của phi thuyền Saturn V đang phun ra trong những ngọn núi lửa. Khi một tên lửa phóng lên thì nó sẽ đốt 15 tấn kerosene và oxy lỏng trong một giây, không kể đến việc ngốn 3,5 triệu lít nhiên liệu trong bồn chứa của nó. Sức đẩy đang vượt hơn 3 tấn. Ánh sáng tỏa qua đường ống được nhìn thấy rõ ràng. Vận tốc của tên lửa giải phóng nhanh nhiên liệu của nó tăng lên một cách chóng mặt cho tới khi đạt đến 40.000 km/h, cần thiết để vượt qua lực hấp dẫn của trái đất. Sau khi bay 2 phút rưỡi là lúc tách rời của tầng thứ nhất. Chín phút sau khi rời mũi Canaveral và trên độ cao khoảng 200 km, thì đến phiên tầng thứ hai của tên lửa tách ra và đến lúc khởi động tầng thứ 3. Lúc bây giờ Apollo có thể rời khỏi vùng ngoại ô của hành tinh chúng ta để trực chỉ mặt trăng. Tàu không gian tự xoay để phơi bày một cách đồng đều lớp vỏ bảo vệ của nó với những sự biến đổi của nhiệt độ giữa bóng mát và mặt trời dao động từ hơn 170 độ xuống còn âm 170 độ. Thao tác đầu tiên, tách LEM ra khỏi phương tiện truyền của không gian, mà sau khi tự xoay thì nó sẽ chấp hành trở lại. Bên trong buồng du hành, nhiệt độ lúc này là giữa 21 và 24 độ, trong khi ở ngoài, mặt trăng tiến đến gần, đã đến lúc hai người đắc cử trở về với xà lúc dỡ hàng. Trong quỹ đạo xung quanh mặt trăng là sự tách ra của LEM và mô đun điều khiển được dùng như đài tiếp phát với trái đất. Từ ấy, chỉ trong thời gian từ 3 tới 5 ngày, phi hành gia lợi dụng khi ra khỏi mặt trăng đã chụp ảnh nó và thực hiện một loạt thí nghiệm khoa học trong trạng thái không trọng lực. Còn về LEM, lúc đầu thì phần đầu của nó nằm trút xuống trên độ cao vài km. Giờ đây đang vươn lên để lộ những bàn chân khổng lồ về phía mặt đất để sẵn sàng đáp xuống mặt trăng. Sau đây là những lời bình luận của phi hành đoàn trong 90 giây cuối cùng trước khi lên tới mặt trăng. Chú ơi, tôi không thể tin được, thật kỳ diệu. Houston đây, các bạn được phép đáp xuống. Định lượng những áp suất liên tiếp để khởi động những bộ máy, hầu như LEM đã đạt tới vận tốc bắt buộc khi đến mặt trăng là 9 km/h. 600 bộ, 200 mét. Hai trăm bộ, 60 mét. Sự đến mặt trăng từ nay về sau là bắt buộc. Hãm quá nhiều khi xuống, tức là có nguy cơ thiếu nhiên liệu để làm yếu đi sự va chạm cuối cùng. Còn nếu không hãm vừa đủ thì sẽ là một cuộc đụng dữ dội với mặt đất, thậm chí sự phá hủy của LEM, và chắc chắn phi hành đoàn sẽ tử vong. May mắn thay, họ không phải rơi vào trường hợp đấy. Contact. 60 bộ 20 mét phải đáp xuống. Sự sống trên mặt trăng. Tiếp xúc. 12 người Mỹ từng đi trên mặt trăng đã trải qua ở đây một thời gian tổng cộng là 19 ngày và 11 tiếng đồng hồ, trong đó hơn 80 giờ ở bên ngoài LEM.
Những bước đi trên mặt trăng được thuận lợi nhờ vào trọng lực yếu. Một người nặng 60 kg thì trên mặt trăng chỉ nặng 10 kg. Những sự di chuyển bị phiền toái vì bộ áo liền quần mà phi hành gia phải mặc trước khi rời phi thuyền của họ. Thật vậy, môi trường trên mặt trăng rất khắc nghiệt đối với con người. Thiếu không khí, tia vũ trụ không được lọc, nhiệt độ có thể dao động từ hơn 100 độ dưới mặt trời và xuống còn âm 200 độ trong bóng mát. Bị biến thành những người dọn nhà thuê, họ vận chuyển và lắp ráp vô số bộ máy khoa học. Được các nhà địa chất học hướng dẫn từng bước một, họ cuốc đất, thu thập đủ kích cỡ vật mẫu, tượng trưng cho một trọng lượng đá mặt trăng gần 400 kg. Một sự khai thác mặt trăng tốn khoảng 26 tỷ euro trong 10 năm của những người nộp thuế của Mỹ. Những trò chơi trẻ con mà chắc chắn các phi hành gia và những nhân viên kiểm soát của NASA đã vui đùa, nhưng đã làm cho người khác phải nghiến răng vì đó là thời điểm mà nước Mỹ sa lầy trong chiến tranh Việt Nam. Trên mặt trăng, người ta chơi gùn và hát ngay cả trên những chiếc xe jeep trên mặt trăng. Trong mô đun điều khiển, phi hành gia ở lại một mình, theo dõi từng bước một diễn biến tốt đẹp của sứ mệnh. Ông tiến hành một loạt quan sát và ngay cả việc lập bản đồ cho thế giới tuy gần gũi nhưng khó tiếp cận. Những chiếc xe Jeep là những kỳ công tuyệt vời của công nghệ. Những chiếc xe hơi rất nhẹ, được chế tạo bằng nhôm và trang bị cái chắn bùn để tránh bụi mặt trăng làm lóa mắt người lái xe. Những chiếc xe khơi điện chạy với vận tốc 8 km/h và có thể leo lên những con dốc 20 độ. Những chiếc xe này kết nối trực tiếp truyền hình với trái đất đã cho phép 6 phi hành gia đi được 100 km trên mặt đất của cung trăng. Trở về mặt đất, căn cứ mặt trăng của Houston, các bạn được phép cất cánh. Nếu tôi đoán không lầm thì chúng tôi là những người đầu tiên trên đường bay, phải không? Một cuộc đối thoại kỳ lạ bình tĩnh trong khi đang diễn ra một trong những thao tác khó khăn nhất của sứ mệnh. Cất cánh lem. Người ta sử dụng phần thấp của nó như bàn phóng bị bỏ rơi trên mặt trăng. Phần phía trên thì hai phi hành gia chiếm chỗ để sử dụng như chiếc xe để trở về. Ngày 14 tháng 12 năm 1972 là lần thứ 6 và cũng là lần cuối cùng những người đàn ông rời mặt đất của cung trăng. Một sự theo đuổi tận cùng trên mặt trăng với mô đun điều khiển ở lại quỹ đạo. Lem, bộ máy kỳ lạ bằng nhôm với những hình thù lạ lùng được thiết kế hoàn toàn thiết dụng và không bận tâm tới tính chất khí động lực vì sự thiếu vắng của tất cả các tỷ trọng trong môi trường mặt trăng. Ngày nay, người ta dự kiến trở lên thăm chị Hằng nhưng với các robot điều khiển từ xa để làm xuống lại chuyến du hành mặt trăng mà không cần phải rời xa chiếc ghế bay. Người ta đáp xuống bãi biển của sự im lặng gần sát Apollo 11. Họ đi xem xét tất cả những động cơ bị bỏ rơi như những tàu thăm dò của Nga và Mỹ, nhiều bộ máy lem khác nhau và những chiếc xe trước khi vượt qua 500 km trên các xích đạo của mặt trăng, thời điểm đáp cuối cùng của Apollo 17. Đây là cả một chương trình. Một khi đã thực hiện xong việc chất hàng, là lúc chuyển giao hai công việc trong mô đun điều khiển. Sự đi qua của hai người đàn ông và toàn bộ dụng cụ trở về từ mặt trăng của họ, đặc biệt là những mẫu đá quý báu được dán lại kỹ lưỡng, lúc này lem để bỏ lại trên không gian. Đã đến lúc các phi hành gia làm vệ sinh trước khi trở về mặt đất. Sau đó là sự khởi động máy và đi xuống trái đất. Trên độ cao 120 km, buồng xúc hành tách rời khọc động cơ và với vận tốc hơn 10 km một giây và được bảo vệ bằng tấm chắn nhiệt. Nó lao vào trong những tầng dày đặc của khí quyển bao bọc huyết tương, trong đó nhiệt độ vượt trên 2.000 độ. Apollo, đây là tàu sân bay USS Hornet, đã sẵn sàng thu hồi.